Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 67, sau khi thu hoạch được một đống bảo vật, La Phong cũng ngay lập tức trở về trụ sở của cực hạn vũ quán. Rất nhanh, khi La Phong đi tới gặp Hồng, lúc này Hồng cũng đã đợi sẵn ở bên trong căn phòng quen thuộc. Tiếp theo, trao hỏi một chút, La Phong cũng liền đi vào chủ đề chính, đó chính là việc dùng mộc nha tinh để trao đổi một vài món đồ hữu ích. Và rồi sau đó, rất nhanh, một loạt danh sách các món đồ cũng liền xuất hiện trước mắt của La Phong. Theo như lời của Hồng, La Phong có thể đổi thoải mái, chỉ cần có mộc nha tinh là được. Còn La Phong, sau khi thấy rất nhiều món đồ trước mắt, anh ấy cũng liền để Ba Tháp chọn lựa cho mình. Và sau một hồi ngắm nghía, Ba Tháp cũng chọn cho La Phong một cái trọng lực thất trong bản kê dụng cụ văn minh cổ. Tuy vậy, cái giá mà Hồng đưa ra khá lớn, thế nhưng sau một hồi đắn đo, La Phong cuối cùng cũng đồng ý với mức giá đó. Tiếp theo, ngắm nghía thêm một lát, La Phong sau đó còn lấy thêm 2 phần long huyết và 2 cây thiên liên hắc ô căn. Và sau cuộc trao đổi lần này, tổng kết lại, La Phong phải đưa thêm cho Hồng 5 viên mộc nha tinh nữa. Bởi vậy, rất nhanh, La Phong cũng liền lấy ra mộc nha tinh và đưa cho Hồng. Lúc này đây, ở phía đối diện, sau khi thấy La Phong hào phóng như vậy, Hồng không khỏi kinh ngạc khen La Phong vài câu. Tới cuối cùng, cho hỏi một chút, sau đó, La Phong nhanh chóng rời đi khỏi nơi này. Tuy nhiên, ngay khi La Phong trở ra, ở bên ngoài, một người phụ nữ có dáng người cao ráo đã đợi sẵn anh ấy ở đó. Thấy La Phong đi tới, người phụ nữ này liền nói, thật không biết bà có vinh hạnh được uống cà phê cùng La Tuần sát sứ hay không? Và đáp lại câu hỏi này, sau một hồi trao đổi và biết được người phụ nữ này chính là nghị trưởng của Liên minh SA, La Phong cũng không có từ chối. Bởi vậy, hai người rất nhanh sau đó đã xuất hiện tại một quán cà phê. Và ngay khi bắt đầu cuộc trò chuyện, người phụ nữ kia đã lập tức đi thẳng vào vấn đề chính, bà ấy muốn mua lại mộc nha tinh từ La Phong. Thế nhưng, đáp lại lời đề nghị kia, La Phong vẫn chưa vội đồng ý ngay. Và sau một hồi suy nghĩ, Ba Tháp cũng liền xuất hiện, nói cho La Phong biết công dụng của mộc nha tinh. Bởi vậy, La Phong đã ngay lập tức nói với vị nghị sĩ của Liên minh ERA rằng mình đã trao đổi hết với Hồng rồi. Tuy nhiên, bà ta cũng thừa biết La Phong vẫn còn giữ lại. Bởi vậy, bà ấy cũng liền nhắc khéo La Phong. Từ cuối cùng, La Phong nói với bà ta, lần sau mình sẽ tới gặp lại và cũng không quên nhắc bà ấy mình rất thích một vài thứ thuộc về văn minh cổ đại, ví dụ như phi thuyền. Bởi vậy, nghe xong, người phụ nữ kia cũng phải kinh ngạc. Tuy nhiên, bà rất nhanh cũng nói sẽ chuẩn bị và chờ La Phong tới. Còn La Phong, sau cuộc trò chuyện kia, anh ấy cũng mau chóng đi lên phi cơ và trở về nhà của mình. Gặp lại mọi người, anh ấy vô cùng vui sướng. Sau đó đến bữa ăn, La Phong cũng liền lấy thảo mộc chi linh và đưa cho mọi người sử dụng. Cuối cùng, sau một hồi trò chuyện, La Phong cũng liền đem 2 phần long huyết cho La Hoa nắm giữ. Và tiếp theo, La Phong cũng nhờ Ba Tháp kiểm tra tố chất thân thể cho cha mẹ và đệ đệ của mình. Sau đó, khi biết được cha mẹ và em trai đã khỏe mạnh, anh ấy cũng rất vui mừng. Không chỉ vậy, sau đó, La Phong còn nói cho cha mẹ mình biết bà cô ruột của mình vẫn còn sống. Hơn nữa, bà cô này còn có thêm cả con trai và con gái nữa. Nghe xong, cha mẹ La Phong cũng phải giật mình kinh ngạc. Thế nhưng, có một việc không tốt, đó chính là bà cô La Hồng Cầm đang tái phát bệnh tim, thế nên tình hình sức khỏe rất suy yếu. Bởi vậy, cha mẹ của La Phong đã hết sức lo lắng. Ngay lập tức, họ cũng muốn đi gặp bà La Hồng Cầm. Và hiểu được nỗi lòng của cha mẹ, La Phong cũng ngay lập tức lấy phi cơ cùng gia đình mình đi tới khu căn cứ gần nơi bà La Hồng Cầm đang điều trị. Còn Ba Tháp ở trong không gian giả định, cô ấy đang tận hưởng rất vui vẻ. Biết được La Phong cùng gia đình tìm được người thân, cô ấy cũng liền châm chọc một chút. Thời gian trôi qua, sau khi đi tới khu căn cứ, lấy một chiếc xe ô tô, La Phong cùng cả nhà 4 người cùng mau chóng đi tới bệnh viện. Và rất nhanh, chiếc ô tô cũng tới nơi, cả nhà 4 người liền đi lên thang máy để đi vào bên trong. Cũng trong lúc đó, ở trong căn phòng nơi bà La Hồng Cầm đang điều trị, đột nhiên xuất hiện một đám người lờ lệt bước vào. Sau đó, đám người này liền làm phiền tới cô gái xinh đẹp đang chăm sóc bà La Hồng Cầm, khiến cô gái kêu uất ức tới nỗi phải cầm con dao lên để ngăn chặn đám người kia tiến lại gần mình. Và cũng đúng vào lúc đó, La Phong cùng gia đình mình cũng đi vào bên trong căn phòng kia. Thấy chuyện bất bình, La Phong cũng liền ra tay ngăn cản cái tên hống hách và đám tay chân của hắn. Đến đây thì hết tập 68 Thôn Vệ Tinh Không. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.